Vâng, lời đầu tiên cho phép Mỹ Duyên thay mặt cho âm thanh Thu Thuyền xin hoan chào đón tất cả quý vị quan khách đã đến với buổi lễ tân hôn trưa nay. Với lời chúc sức khỏe, lời chào thân thương và trân trọng nhất. Vâng, kính thưa quý vị, sau một thời gian dài quen biết và tìm hiểu thì đôi bạn của chúng ta đã đưa ra quyết định và nói với nhau rằng: chứ chàng ơi, cho thiếp theo cùng, đổi no thiếp chịu, vui buồn có nhau. Và chàng trai cùng đáp lại với cô gái rằng: anh về thưa lại mẹ cha, định ngày tháng tốt kiệu qua đón nàng. Vâng, chính vì câu nói đó và được sự chấp thuận của hai bên gia đình, cha mẹ đôi bên chọn ngày hôm nay là ngày 16 tháng 5 năm 2022, nhằm ngày 16 tháng 4 năm Nhâm Dần, cũng là ngày lành tháng tốt để cho chú rể Phúc Vinh sánh duyên cùng với cô dâu Ngọc Linh với sự chứng kiến đông đủ của tất cả quý vị quan khách hôm nay. Vâng, một lần nữa cũng cho phép Mỹ Duyên thay mặt cho âm thanh Thu Thuyền xin chúc cho chú rể Phúc Vinh, cô dâu Ngọc Linh trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê, dình kết đồng tâm, trăm năm hạnh phúc, răng long đầu bạc và luôn luôn thành đạt trong cuộc sống. Cũng không quên chúc cho tất cả quý vị quan khách dùng một buổi tiệc thật vui tươi và ngon miệng. Vâng, và sau đây không để quý vị chạy lâu, chương trình nào văn nghệ cho buổi lễ tân hôn trưa nay sẽ được phép bắt đầu. Vâng, trước khi để mở đầu chương trình văn nghệ cho buổi lễ tân hôn trưa nay, ca khúc đầu tiên Mỹ Duyên cũng xin gửi đến tất cả quý vị một ca khúc được mang tên Thuyền Hoa, mời quý vị hãy cùng nghe. Về đã rước hồi vui trên sông dài thuyền hoa dân bao cô nàng niềm cười xiên sáng thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đêm hoa với áo màu xanh ngát hồn ta thuyền em trôi vào đêm vui dòng sông, dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên nước mơ. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành suối mái chiều bơi, bên thanh bình đã sống thận thơ. Làng quay ta đêm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa. Chân mang giày đấu che cắn đôi môi hồng mềm cười tươi tha chợ quê xưa thành phố mới rước em về con nước mừng vui rước em về cho bên nghỉ ngơi thuyền hoa ơi dừng đây thôi chân mang giày đồ
che khuất đôi môi hồng mỉm cười tươi thơ. Chờ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho tên nghỉ ngơi. Nguyện hoa ơi dừng đây thôi. Rồi mai đây ta chờ về ngồi, chờ yêu thương về qua bên xưa. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời anh. Vâng, xin mời ạ.